Mùa hè của em. Gió thổi qua tà áo thì có làm sao đâu, nó chạy chơi đấy mà, là cơn gió mùa hè nấp trong tà áo em. Mưa rơi trên mái tóc thì có làm sao đâu, nó đùa vui đấy mà, là giọt mưa mùa hè rúc vào trong tóc em. Dép em cát đông đầy thì có làm sao đâu, chỉ cần em nghiêng dép là cát như dòng nước chảy ào qua chân em.